Lai chim hả anh? Không. Ơ thế anh chụp trộm em à? Mày biết ta đang nói về cái gì? Sao mày cứ giả ngơ đi. Và cũng thật, thật là khéo. Mày còn chưa kịp cắt cái kéo. Nhìn kỹ những mẩu vụn đi. Mày đang giấu cái gì đó không ê? Trời ơi, lại phải hát rồi. Mệt mỏi đường về không có lá thu rơi, là một ngày em đến không chén cùng anh. Một nụ hôn say đắm sau những lời đầu tiên. Ngày mùa đông ấm áp trong vòng tay em nồng nàn. Một ngày cho em, cho em một ngày dịu dàng, là một ngày em đến như ước nguyện của anh.